Xin mời tác nào. Thế nhá. Ăn luôn. Quá ngon luôn. Hỏi đấy. Mẹ tiền nhà có thì cứ hỏi cặc hỏi. Mọi người nhá. Xin mời mọi người đến video tiếp theo của chúng em nhá. Xin mời mọi người đến video tiếp theo của món chúng em nhá. Hôm nay nhóm chúng em làm món mực ống nướng sa tế siêu to Khổng lồ nhá. Khổng lồ nhá. Ngon nhá. Ở đây là nguyên liệu chính. Mực nhá. ống bắt từ biển Đông với nhá. Sa tế Xin mời nhá. mọi người theo nhóm chúng em làm Sa video tế nhá. nhá. Xin mời. Con cứ quay cái đoạn này. Đứng lên cho bố ngồi. Đứng lên. Quay cận. Mực. Nó là mực. Mực với trắng. Con này nó mực. Sao nào? Cho bạn nước nhé. Bố con đang chờ ăn mực. Món mực ra lò nha. Tương tác nhá. Tương tác nào. Nhựa trong mực nhá. Nhựa trong mực anh em nhá. Đây một Trung Quốc có cho vào đấy. Mực khô nó mình ăn có như gần như này. Bây giờ chú Đảm phải cắt cửa đầu trong đây. Nào, để anh cho làm đề ca để cảnh sát đỡ bắt. Cảnh sát không bắt được. Mật nha. Ghê bác nhở. Đâu ngoáy đâu lắm mà cháu phải chỉ rồi. Anh ngoáy ở gì ấy? Ngoáy giật không đi. Đường mua này nha. Ngoáy chứ. Đâu bách phải ngoáy này cô chơi. Đúng rồi. Con ơi đâu. Ê, có nhạc. Úi dồi ôi, khoa với chân chỉ. Có nhạc không như vậy nào? Tươi còn hơn không cần tươi. Giờ cái gì cho gác vào giữa này thì nó cháy là tí nó cháy hết cả đường ra xa nhanh. Dùng cho đầu. Cho dê ăn đấy đốt nó thấy được. Dầu con tụ dầu nó không bốc, không cháy, nó cháy nhưng không bốc. Nó không ăn thua được. Đấy. Xăng mẹ. Tăng cái đổ vào nó. Củ đốt nhá. Tế nhá. Nhỏ. Ăn nhá. Hay để lại ít sa tế để quay. Nhưng mà sa tế em đổ hết rồi. Tí tôi thấy luôn đây này. Mực xà có. Cầm bún nát tới cao. Vậy thì kiếm không ai ăn đâu. Đi. Tội gì anh thế chứ gì chẳng Rồi ướp đi. Ướp gia vị nhá. Cho hết vào đi. Tí nữa mình lấy mình quét xong. Bó cửa rồi nó lại. Được lúc là được. Anh Đảm đứng lên chế biến than đi cho nó ấy đi. Được than đi. Quay mấy cái cảnh này, quay cái này nữa là xong rồi tắt máy đi nhá. Ok. Thì năng bác gì bác hồ gì nước có cái
Vớt hết rồi. Đây cơ hội là cân cho khoai. Của em. Không bật đây. Bật đây chặt quần của con. Từ tôi vợ nước xuống. Đấy, không quay sát ra ngoài này. Chưa được. Ui còng này đấy rồi. Đây đi là ngon lắm, thơm phức. Ui trời. Đi đâu? Chín nhá. Ra lò. Ra lò nhá. Thơm nhỉ. Một cây. Cứ thái. Ôi. Thì sao? Quay điện thoại dễ hơn là quay mà quay. Hơi quát nhỉ. Cái ngoại này dễ chín mà mình để lâu rồi. Tránh nước này, tay toàn cơm gì cả. Đi chơi tên đây muốn mong chơi. Này rồi. Mực ngon mà. Mời anh em cắt cơn nhá. Cắt luôn. Khoan ngậy. Mày ăn không? Có thì phải mở cái mồm ra chứ. Ra đây đứng nhìn à. Ui, cái cây tê tê ngon đấy. Một miếng đông mực cô ơi. Mang cho bắp biên. Không đâu hả? Vâng, chú mang bắp biên. Được cút. Cái cây tê tê ngon đấy, được của nó anh em ạ. Quay cho anh quay cái điện thoại để ăn dê, đầu dê. Chẳng. Sao? Rồi đứng lên đây để quay đoạn đây này. Lên mâm thôi anh em ơi. Lên mâm thôi. Mời anh em nhá. Quá ngon. Chén à. Đó nha. Anh em mình làm thử cách này nhá. Quá ngon luôn. Hòa đấy. Vô. Ăn nhá. Uống coca đây này.
Anh rót cho anh cho cháu. Mời anh em nhá. Con không chấm được đâu. Ngồi đi, ngồi xuống. Không mà uống chung với chị này là Nồi tôi uống chung Ủa, với ủa, sao? Chịu cái gì à? Hai đứa uống một gì đấy. Quay ra. Chú đảm mua chú nó Hai đứa uống gì đấy. Ra. Ngồi xuống. Bác nhỏ cơ mà. Để con sao em để mày được gì? không hả em. Anh nhớ còn. Thế thì chắc là do chiều đóng tuần không ngon ngon. Quay Ra chân. tí nữa Quay nó chân hả? Chân bằng. Quay quay chân bằng. Đấy. Vàng xuống. Để nhớ cho cháu quần này. Đấy. Chưa? Nấu cháo. Đang nuôi thì kiểu anh bảo không đẻ được ấy. Mọi người nhá. Hẹn video tiếp theo nhá. Bye bye.